Trồng hoa hồng á, không phải cứ để nó mọc tự nhiên là đẹp đâu nha. Nhiều khi phải mạnh tay cắt bỏ những cành già, cành yếu. Nhìn nó thì tiếc đó, nhưng thật ra là để nó đẹp hơn về sau. Cũng giống như cuộc đời của mình vậy đó. Có những thứ không còn phù hợp nữa, giữ lại chỉ làm mình nặng nề thêm thôi. Thôi thì mình cắt bỏ nhẹ nhàng để dành chỗ cho những cái mới tốt hơn. Mà cắt hoa hồng cũng vui lắm nha. Vừa đứng tỉa tỉa vừa ngắm, tự nhiên mà thấy lòng mình nó chậm lại. Không cần phải đi đâu xa, ngay tại nhà cũng có thể chill rồi. Quan trọng nhất là đừng sợ cắt, vì sau mỗi lần cắt tỉa, hoa sẽ ra nhiều nụ hơn, bông to hơn, đẹp hơn. Nên nếu hôm nay bạn đang phân vân, bỏ hay giữ một điều gì đó thì cứ nghĩ đơn giản thôi. Mình cắt bỏ cho nhẹ nhàng để dành chỗ cho cái mới hơn, tốt đẹp hơn. Và mình là Thành Thành, cùng nhau học hỏi và chia sẻ những kinh nghiệm về cách trồng hoa hồng các bạn nhé. Bye bye.